Hàng loạt diễn biến mới đáng lo ngại sau vụ vỡ đập Kakhovka. Gần 900 người sơ tán, Ukraine cảnh báo hậu quả sinh thái khôn lường. Bên cạnh đó, quan chức Ukraine nói thảm kịch Chernobyl có nguy cơ tái diễn. Vậy ai mới là kẻ chủ mưu? Tướng Nga cho rằng vụ nổ đập Kakhovka chỉ là vỏ bọc phục vụ mục đích phản công của Ukraine. Đồng thời cáo buộc Mỹ phải chịu trách nhiệm về vụ tấn công đập Kakhovka. Trong khi đó, nhà phân tích nhận định mìn của Nga là thứ duy nhất có thể phá hủy con đập. Đồng thời cảnh báo sẽ có thêm các cuộc tấn công tương tự vụ nổ con đập khổng lồ ở miền nam Ukraine. Giữa lúc đó, Nga khẳng định Ukraine đã bắt đầu phản công theo nhiều hướng nhưng đều thất bại. FSB tung bằng chứng tố Ukraine đang âm mưu khủng bố Nga bằng bom bẩn. Ở diễn biến khác, lực lượng tuần duyên Philippines, Mỹ, Nhật Bản bắt đầu tập trận chung. Ngoại trưởng Mỹ nhấn mạnh cam kết không để Iran sở hữu vũ khí hạt nhân. Thủ tướng Anh Sunak nói chính sách của ông giúp giảm số người di cư bất hợp pháp. Cùng nhiều thông tin xã hội đáng chú ý, tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Xuân Ngọc rất vui khi được gặp lại quý vị trong chương trình Thời sự quốc tế, những cập nhật mới nhất liên quan đến căng thẳng ở châu Âu cùng các diễn biến xoay quanh chính trường thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Theo Reuters, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba hôm 6 tháng 6 đã cáo buộc Nga lên kế hoạch và tiến hành hành động cực đoan có chủ ý nhằm vào đập Kakhovka, đồng thời kêu gọi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc triệu tập một cuộc họp khẩn sau để thảo luận về vụ việc. Phát biểu trong một tuyên bố được đăng tải trực tuyến, vị quan chức Ukraine cho biết, vụ phá hủy con đập khổng lồ đã đẩy một lượng nước lớn xuống hạ lưu, gây ngập lụt ở các khu định cư và nhiều khu vực. Theo ông Kuleba, vùng hạ lưu của con đập đã phải chịu thiệt hại to lớn và cảnh báo về tác hại lâu dài và không thể đảo ngược đối với các hệ sinh thái tại Ukraine và Biển Đen. Ngoại trưởng Kuleba cho rằng đây là một hành động hủy diệt sinh thái. Ukraine là một trong số các ít quốc gia, bao gồm cả Nga, đã hình sự hóa hành vi gây tác động tiêu cực đối với hệ sinh thái thông qua các quy định pháp luật. Cụ thể, trong điều 441 của Bộ luật hình sự, Ukraine định nghĩa hành vi này là sự hủy diệt hàng loạt hệ thực vật và động vật, đầu độc nguồn không khí hoặc nguồn nước và bất kỳ hành động nào khác có thể gây ra thảm họa môi trường. Ngoại trưởng Kuleba đã kêu gọi các quốc gia G7 và Liên minh châu Âu tăng cường áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với Nga, đặc biệt là nhắm vào hoạt động sản xuất tên lửa và năng lượng nguyên tử. Cùng lúc đó, hãng tin Reuters đã đăng tải đoạn video do cảnh sát vùng Kherson, miền nam Ukraine ngày 6 tháng 6 công bố, cho thấy các hình ảnh các sĩ quan cảnh sát đang tiến hành sơ tán cư dân khỏi khu vực lân cận bị lũ lụt, nằm ở hạ lưu con đập Kakhovka bị phá vỡ. Các quan chức Ukraine cho hay gần 900 người đã được sơ tán khỏi khu vực này. Giữa lúc đó, cố vấn của Phó Thủ tướng Ukraine, ông Oleksiy Ryabchin hôm 6 tháng 6 cho biết, hậu quả của vụ vỡ đập Kakhovka có thể ở quy mô như Chernobyl, một vụ thảm họa hạt nhân từng xảy ra vào năm 1986. Theo đó, ông Ryabchin nói với Sky News, Ukraine đang cố gắng tìm hiểu quy mô của thảm kịch từng xảy ra trong quá khứ, được cho là tồi tệ nhất trong lịch sử, cả về phí tổn và thương vong. Vị quan chức nói rằng, Ukraine coi vụ phá đập Kakhovka là một hành động khủng bố. Xét về hậu quả tàn phá đối với thiên nhiên, cũng như số lượng người sơ tán, vụ việc này có thể sánh ngang với quy mô của thảm họa Chernobyl. Theo ông Ryabchin, vụ nổ con đập còn gây ra thiệt hại hàng tỷ đô la. Đồng thời, phủ nhận các cáo buộc cho rằng chính Ukraine đã phá hủy đập Kakhovka và gọi đó là những lời buộc tội vô nghĩa. Trong khi đó, theo Reuters, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu hôm 6 tháng 6 cáo buộc việc Ukraine cho nổ tung con đập khổng lồ Kakhovka là một phần trong kế hoạch tái triển khai các đơn vị từ vùng Kherson gần đó để hỗ trợ cho chiến dịch chống lại lực lượng Nga. Cụ thể, một tuyên bố của Bộ Quốc phòng Nga nêu rõ vụ vỡ đập và gây ra lũ lụt đã được lên kế hoạch nhằm ngăn chặn lực lượng Moscow tấn công gần Kherson, đồng thời cho phép Ukraine điều chuyển các đơn vị và thiết bị từ mặt trận Kherson đến khu vực hoạt động tấn công. Ông Shoigu không cung cấp bằng chứng cho các tuyên bố nói trên. Trong khi đó, Ukraine và các đồng minh phương Tây cho rằng chính Nga đã cho nổ con đập vào sáng ngày 6 tháng 6. Song song với đó, Ủy ban điều tra Nga đã mở một cuộc điều tra hình sự về vụ nổ đập Kakhovka. Chuyên gia quân sự Vladimir Evseyev nói với Sputnik, Hoa Kỳ, quốc gia đã cung cấp cho Kiev các hệ thống vũ khí như HIMARS, phải chịu trách nhiệm về vụ tấn công hôm 6 tháng 6 vừa qua.
Theo ông Evgesev, có nhiều bằng chứng cho thấy kể từ năm 2022, lực lượng Ukraine đã phóng loạt pháo kích từ hệ thống pháo phản lực đa nòng HIMARS của Mỹ, cố ý nhắm vào đập Kakhovka. Kiev cũng sử dụng nhiều vũ khí khác trong chiến dịch nói trên. Tuy nhiên, việc sử dụng các hệ thống do Mỹ sản xuất cho thấy rõ ai là người chịu trách nhiệm, người đứng đầu bộ phận tại cộng đồng các quốc gia độc lập CIS cho biết. Việc phương Tây nỗ lực đổ lỗi cho Nga cũng là bằng chứng cho thấy họ chỉ tham gia vào hoạt động tuyên truyền dựa trên những điều sai trái. Điều này được chứng minh bằng các chiêu bài chống Nga gần đây của một loạt quan chức và các tiêu đề trên các phương tiện truyền thông chính thống liên quan đến cuộc tấn công vào đập nước Kakhovka. Sau khi nhiều quan chức cấp cao Ukraine và các nhân vật quân sự cáo buộc Nga phá hoại đập Kakhovka, truyền thông phương Tây đã nhanh chóng đưa tin về câu chuyện điên cuồng này. Các cơ quan chính thống ở châu Âu cũng làm điều tương tự nhằm đổ lỗi cho Moscow. Theo tôi, đây chỉ là hình thức tuyên truyền thuần túy. Ông Vladimir Evgesev tuyên bố và nói thêm rằng ai là chủ mưu và thu lợi từ cuộc tấn công này là điều đã quá rõ. Tuy nhiên, cựu phó nguyên soái không quân Sean Bell cho rằng Moscow có khả năng là bên phải chịu trách nhiệm về việc phá hủy đập Kakhovka ở miền nam Ukraine. Theo đó, ông Bell nói với Sky News, đập là những công trình khổng lồ với hàng triệu mét khối bê tông. Chúng không dễ dàng bị hư hại bởi hỏa lực của súng cối hay pháo. Nga trước đó tuyên bố rằng Ukraine đã phóng tên lửa hoặc pháo kích nhắm vào đập Kakhovka hoặc đơn giản là con đập bị vỡ do sửa chữa kém. Tuy nhiên, cựu chỉ huy nhấn mạnh, hãy nhớ lại những gì diễn ra trong Thế chiến thứ hai và cuộc tập kích Booster. Không quân Hoàng gia Anh, RAF đã phải dùng đến những quả bom chuyên dụng để phá hủy các con đập. Do đó, một điều gần như chắc chắn rằng cách duy nhất để phá hủy con đập là sử dụng chất nổ chuyên dụng. Thậm chí, ngay cả khi đã sử dụng mìn, các con đập cũng sẽ không dễ bị phá hủy. Con đập nằm trong lãnh thổ do Nga chiếm đóng, họ là bên duy nhất có thể phá hủy con đập, ông Bell nói. Vậy, việc cho nổ tung con đập mang lại ý nghĩa chiến lược gì? Theo nhà phân tích quân sự, không rõ Ukraine sẽ thu được gì khi phá hủy con đập, vì nếu làm như vậy, chẳng khác nào Kiev đã tự loại bỏ một tuyến đường tiếp cận quan trọng thông qua sông Dnipro. Trong khi đó, một khi đập nước này bị vỡ, toàn bộ hạ lưu sông Dnipro sẽ bị nhấn chìm, và Nga rõ ràng có thể ngăn chặn bất kỳ cuộc tấn công nào từ Ukraine. Hoàn toàn có thể dự đoán rằng Nga sẽ cho nổ tung con đập ngay khi Ukraine nhen nhóm tiến hành cuộc phản công, vì điều này sẽ khiến Kiev mất tập trung, cũng như cắt đứt một đường tấn công tiềm năng của lực lượng quân đội Ukraine. Đáng lưu ý hơn, hãng tin Reuters hôm 6 tháng 6 dẫn lời một chuyên gia hàng đầu về an ninh quốc tế cho biết sẽ có thêm các cuộc tấn công tương tự vụ nổ đập Nova Kakhovka khi Ukraine tăng cường phản công. Trước đó cùng ngày, đập thủy điện Kakhovka được xây dựng từ thời Liên Xô thuộc khu vực do Nga kiểm soát ở tỉnh Kherson, miền nam Ukraine đã bị vỡ do pháo kích. Cả Nga và Ukraine đều đổ lỗi cho nhau về vụ nổ đập này. Trong khi không thể xác minh ai chịu trách nhiệm về thiệt hại cho con đập, Patricia Louis, người đứng đầu chương trình an ninh quốc tế của tổ chức tư vấn Anh Chatham House, cho rằng cuộc tấn công diễn ra theo mô hình tương tác các cuộc tấn công mà lực lượng Nga đã tiến hành nhắm vào các cơ sở hạ tầng quan trọng ở Ukraine. Được biết, con đập là nguồn cung cấp nước cho bán đảo Crimea, nơi Nga tuyên bố sáp nhập hồi năm 2014. Bên cạnh đó, đập Kakhovka, vốn là nơi cung cấp nước làm mát cho nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia, cũng nằm dưới sự kiểm soát của Nga. Sự cố trên đang làm dấy lên lo ngại một sự cố hạt nhân tại nhà máy điện lớn nhất châu Âu này. Cùng ngày 6 tháng 6, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA cho biết, cơ quan này hiện chưa thấy nguy cơ mất an toàn hạt nhân, song vẫn đang theo dõi chặt chẽ tình hình. Trong khi đó, chuyên gia Louis cho rằng, việc phá hủy đập thủy điện sẽ ảnh hưởng đến nguồn cung cấp điện dự phòng của Zaporizhzhia. Không còn nguồn cung cấp điện dự phòng bên ngoài nữa, và do đó, nhà máy buộc phải sử dụng nguồn cung cấp điện dự phòng bên trong. Nhưng nếu nguồn điện này cũng bị cạn kiệt, chúng ta sẽ rơi vào tình huống rất tồi tệ, tương tự với những gì đã từng xảy ra với nhà máy điện hạt nhân Fukushima của Nhật Bản, ông Louis nhấn mạnh. Trong khi Ukraine và các đồng minh phương Tây cáo buộc Nga gây ra tội ác chiến tranh khi cho nổ tung con đập một cách có chủ ý, thì Điện Kremlin cho rằng chính Kiev là kẻ phá hủy con đập nhằm đánh lạc hướng sự chú ý khỏi chiến dịch phản công lớn mà Kiev tuyên bố chuẩn bị thực hiện nhưng lại đang bị chùn bước. Hiện, cả Nga và Ukraine đều chưa đưa ra bằng chứng chứng minh các cáo buộc kể trên. Mặt khác, hãng tin Sputnik dẫn lời Bộ trưởng Phòng Nga Sergei Shoigu hôm 6 tháng 6 cho biết các lực lượng Moscow đã ngăn chặn đợt phản công đầu tiên của Ukraine, triển khai ở các khu vực khác nhau, khiến hơn 3.700 binh sĩ của Kiev thương vong. Trong 3 ngày qua, Ukraine đã tập trung một lượng lớn thiết bị và nhân lực, triển khai đợt phản công được lên kế hoạch từ lâu tại nhiều khu vực ở tiền tuyến. Tuy nhiên, nỗ lực tấn công này đã bị cản phá, không đạt được bất kỳ mục tiêu nào và chịu tổn thất nặng nề, không thể so sánh được, Bộ trưởng Quốc phòng Nga nói.
Theo ông Shoigu, các lực lượng Ukraine hôm 5 tháng 6 đã cố gắng tấn công theo 7 hướng với 5 lữ đoàn. Tuy nhiên, họ đã bị chặn lại sau khi mất hơn 1.600 binh sĩ và 28 xe tăng. Trong đó có 8 xe tăng Leopard và 3 xe tăng bánh lốp AMX-10, 136 đơn vị thiết bị quân sự khác, trong đó có 79 phương tiện do đồng minh cung cấp. Ông Shoigu cũng thừa nhận cuộc tấn công của Ukraine đã khiến 71 binh sĩ Nga thiệt mạng, đồng thời cho biết thêm quân đội Moscow cũng mất 15 xe tăng và 9 xe chiến đấu bộ binh. Reuters hiện không thể xác minh độc lập các thông tin trên chiến trường. Trong khi đó, theo RT đưa tin, cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB tuyên bố tình báo quân đội Ukraine đang cân nhắc kích nổ một quả bom bẩn trên lãnh thổ Nga. Cơ quan này cho biết việc chuẩn bị cho cuộc tấn công cực đoan đã được tiết lộ trong một cuộc điều tra về việc Kiev sử dụng máy bay hạng nhẹ cho các nhiệm vụ bí mật chống lại Moscow. Trong một tuyên bố đưa ra hôm 6 tháng 6, FSB cho rằng Tổng cục Tình báo Ukraine GUR có một chi nhánh đặc biệt điều hành máy bay hạng nhẹ được thiết kế để bay mà không bị phát hiện ở độ cao thấp. FSB tuyên bố các máy bay này đã có thể cung cấp phi pháp cho những kẻ phá hoại hoặc thực hiện các phi vụ ném bom bất ngờ trên lãnh thổ Nga. Cơ quan Nga cũng công bố đoạn video phỏng vấn của một phi công Ukraine được xác định là ông Dmitry Simarsky, người bị bắt giữ và buộc tội hồi tháng 5 khi đang thực hiện một nhiệm vụ như vậy tại vùng Tula, cách Moscow khoảng 200 km về phía nam. Máy bay của ông Simarsky đã hạ cánh để vận chuyển các bộ phận phương tiện bay không người lái và chất nổ nhằm chuẩn bị cho một cuộc tấn công theo kế hoạch nhắm vào một sân bay quân sự của Nga. Phi công Simarsky khẳng định ban lãnh đạo Cục Tình báo Ukraine đã cân nhắc sử dụng chiến thuật tương tự để chuẩn bị cho một cuộc tấn công lãnh thổ Nga bằng bom bẩn. Được biết, đây là một thiết bị nổ thông thường được bao phủ bởi chất phóng xạ, làm ô nhiễm một khu vực rộng lớn xung quanh nó sau khi phát nổ. FSB cũng công bố một đoạn video thẩm vấn một tù nhân Ukraine khác. Một phi công quân sự tên là Alexander Morozov, người được cho là đã bị bắt sau khi buộc phải hạ cánh do chiếc máy bay của ông bị trục trặc trong lúc đang thực hiện một nhiệm vụ bí mật ở Nga. Ông ta cho biết nhiệm vụ của ông là đánh bom một kho nhiên liệu ở vùng Bryansk, giáp Ukraine. Vụ việc ban đầu được báo cáo vào tháng 4. Chính phủ Nga đã cáo buộc Ukraine tiến hành một loạt các hành động phá hoại trên lãnh thổ của họ, bao gồm 2 cuộc tấn công bằng máy bay không người lái Kamikaze ở Moscow. Vụ tấn công đầu tiên vào tháng trước nhằm vào Điện Kremlin, trong khi vụ còn lại khiến 3 máy bay không người lái tấn công các tòa nhà dân cư trong và xung quanh thủ đô Nga vào tuần trước. Vụ việc đã dẫn đến một cuộc tấn công trả đũa vào trụ sở Tổng thống Cục Tình báo Ukraine ở Kiev. Trong bối cảnh đó, Văn phòng Tổng thống Nam Phi xác nhận một phái đoàn gồm 6 Tổng thống châu Phi sẽ đến thăm Ukraine và Nga vào giữa tháng 6 này để đưa ra sáng kiến hòa bình cho các lãnh đạo ở Moscow và Kiev. Theo đài IT, thì các thành viên của sáng kiến hòa bình châu Phi đã đưa ra quyết định tại cuộc họp chung gồm các nguyên thủ quốc gia từ quần đảo Comoros, Ai Cập, Senegal, Uganda và Zambia, cũng như Tổng thống nước chủ nhà Cyril Ramaphosa vào ngày 5 tháng 6 tại thành phố Pretoria. Theo một tuyên bố từ Văn phòng Tổng thống Nam Phi, các nhà lãnh đạo đã thảo luận về hậu quả của cuộc xung đột Ukraine đối với Kiev và Moscow, cũng như những nguy cơ rõ ràng mà cuộc chiến gây ra cho châu Âu và cộng đồng quốc tế nếu có tiếp diễn dài dẳng. Tuyên bố chung từ 6 nước châu Phi cho biết, các nhà lãnh đạo đã nhất trí rằng họ sẽ tham gia với Tổng thống Putin và Tổng thống Zelensky về thương lượng các yếu tố cho một lệnh ngừng bắn và hướng tới hòa bình lâu dài trong khu vực. Hiện, Ngoại trưởng 6 nước châu Phi đang làm việc hoàn thiện các thành phần trong bản kế hoạch hòa bình. Vào tháng trước, Tổng thống Ramaphosa thông báo rằng các nhà lãnh đạo châu Phi sẽ tới Nga và Ukraine để trình bày một kế hoạch hòa bình có thể góp phần giải quyết xung đột, nhưng ông không nêu rõ thời gian cụ thể. Ông Ramaphosa cho biết Tổng thống Putin và Tổng thống Zelensky đều đã đồng ý tiếp đón phái bộ hòa bình châu Phi tại thủ đô của mỗi nước. Trong khi đó, ở Nhà Trắng, phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia John Kirby cho rằng các hành động của Bắc Kinh ở eo biển Đài Loan và khu vực châu Á-Thái Bình Dương nói chung đang thể hiện thái độ gay gắt kích động hơn của quân đội Trung Quốc, làm tăng nguy cơ dẫn đến tính toán sai lầm có thể gây ra sự cố có người bị thương. Hải quân Hoa Kỳ vào hôm Chủ nhật ngày 4 tháng 6 đã công bố một video cho thấy hành động mà Washington nói là sự tương tác không an toàn của tàu chiến Trung Quốc ở eo biển Đài Loan. Khi đó, một tàu khu trục Trung Quốc di chuyển ngay trước mũi tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường USS Chung Hoon của Mỹ. Về phía mình, quân đội Trung Quốc cũng trách Hoa Kỳ và Canada cố tình gây rủi ro khi hải quân các nước này tổ chức chuyến tuần hành chung hiếm hoi đi qua eo biển nhạy cảm.
Theo Reuters, mặc dù các tàu chiến Mỹ đi qua eo biển Đài Loan khoảng 1 tháng một lần, nhưng việc họ làm như vậy với các đồng minh khác là hiếm thấy. Hạm đội 7 Hải quân Mỹ cho biết tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường USS Chung Hoon cùng với tàu SMCS Montreal của Canada đã tiến hành chuyến đi thường lệ qua eo biển Đài Loan vào ngày 3 tháng 6. Hoa Kỳ và Canada nhấn mạnh họ di chuyển qua khu vực được phép thực hiện quyền tự do hàng hải theo luật pháp quốc tế. Trung Quốc khẳng định Đài Loan là một phần lãnh thổ không thể tách rời và yêu cầu các nước không can thiệp vào vấn đề nội bộ của Bắc Kinh. Trung Quốc cũng chỉ trích các hoạt động quân sự của Mỹ ở khu vực đang gây thêm bất ổn và mâu thuẫn. Vào ngày 4 tháng 6, Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc Lý Thượng Phúc khẳng định Bắc Kinh sẽ không cho phép Mỹ và các đồng minh dùng những cuộc tuần hành hàng hải như cái cớ để duy trì sự bá quyền trên biển. Quan hệ giữa Washington và Bắc Kinh đang gia tăng căng thẳng vì một loạt vấn đề, bao gồm Đài Loan và cuộc cạnh tranh về chất bán dẫn. Ở diễn biến khác, lực lượng tuần duyên của Philippines, Mỹ và Nhật Bản vào hôm 6 tháng 6 đã bắt đầu cuộc diễn tập chung đầu tiên trên Biển Đông vào thời điểm ngày càng có nhiều lo ngại về hành vi hàng hải của Trung Quốc trong khu vực, theo Reuters. Nội dung diễn tập vào hôm 6 tháng 6 mô phỏng tình huống lực lượng tuần duyên Philippines được giao nhiệm vụ đánh chặn một con tàu mang vũ khí hủy diệt hàng loạt. Theo kịch bản giả định thì con tàu này chở nhiều tay súng chống trả quyết liệt. Ông John Janet, phát ngôn viên của lực lượng tuần duyên Philippines cho biết, trong tất cả các cuộc tập trận chúng tôi thực hiện, các bên đã hỗ trợ nhau chuẩn bị cho bất kỳ điều gì có thể xảy ra trong tương lai. Chúng tôi đã nhận được thiết bị và đào tạo từ Mỹ, Nhật Bản, vì vậy muốn đánh giá sự cải thiện năng lực hiện tại của Philippines thông qua diễn tập với họ, phát ngôn viên nói thêm. Cuộc tập trận ở vùng biển ngoài khơi tỉnh Bantan của Philippines có sự tham gia của hơn 500 cảnh sát biển và cũng bao gồm các kịch bản tìm kiếm cứu nạn và chống hải tặc. Nhật Bản và Hoa Kỳ thường xuyên chỉ trích hoạt động quân sự hóa của Trung Quốc trên biển và tìm cách xích lại gần hơn với một đồng minh hiệp ước của Washington là Philippines, kể từ khi Tổng thống Ferdinand Marcos Jr. nhậm chức. Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken đã nhắc lại cam kết sắt thép của Washington đối với an ninh của Israel trong bài phát biểu vào hôm 5 tháng 6 trước nhóm vận động hành lang ủng hộ Israel ở AIPAC. Ông nói rằng không có mối nguy hiểm nào mà Israel phải đối mặt nghiêm trọng hơn mối nguy từ Iran. Ngoại trưởng Blinken cho biết, nếu Iran từ chối con đường ngoại giao thì như Tổng thống Biden đã nhiều lần nói rõ, tất cả các lựa chọn đều có thể được đưa ra để đảm bảo rằng Iran không sở hữu vũ khí hạt nhân. Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu vào cuối tuần trước cho biết chính phủ của ông sẽ làm bất cứ điều gì cần thiết để ngăn chặn Iran sở hữu bom hạt nhân. Ông Netanyahu đã chỉ trích cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA vì ngừng điều tra liên quan đến một địa điểm hạt nhân Marivan của Iran. Trong báo cáo thì IAEA cho biết Iran đã đưa ra những lời giải thích phù hợp về sự hiện diện của vật liệu hạt nhân tại địa điểm này. Ông Netanyahu cảnh báo rằng vụ việc này có thể gây ra những hậu quả cực kỳ nguy hiểm. Vào tháng 7 năm ngoái, thì phóng viên đặt câu hỏi liệu Tổng thống Mỹ có dùng vũ lực nhằm vào Tehran để ngăn cản nước này sở hữu vũ khí hạt nhân hay không. Ông chủ Nhà Trắng Joe Biden trả lời rằng có, nếu đó là giải pháp cuối cùng. Thủ tướng Anh Rishi Sunak khẳng định chính sách di cư của ông đã có hiệu quả về giảm dòng người di cư trái phép đến Anh bằng những con thuyền nhỏ. Mức giảm khoảng 20%, ông Sunak thông báo ngày 5 tháng 6, một động thái có thể nhằm xoa dịu sự chỉ trích trong nước và quốc tế đối với chính sách di cư của phố Downing. Ông Sunak, người dự kiến lãnh đạo đảng bảo thủ cầm quyền trong cuộc bầu cử quốc gia vào năm tới, đã hứa ngăn chặn những con thuyền di cư trái phép. Đây là một trong 5 cam kết quan trọng của ông khi nhậm chức Thủ tướng Anh vào tháng 10 năm ngoái. Tuy nhiên, thì ông đã bị các thành viên trong chính đảng của mình và công chúng chỉ trích vì hành động không đủ nhanh. Nhiều người cũng phản đối việc cho người di cư nghỉ hẳn trong khách sạn sau khi tình trạng nhập cư đạt kỷ lục ở Anh vào năm ngoái. Ông Sunak vừa qua nói rằng, trong 5 tháng kể từ khi tôi đưa ra kế hoạch, số lượng người nhập cư qua eo biển Manche đã giảm 20% so với cùng kỳ năm ngoái. Ông cũng cho biết một thỏa thuận mới về Albania có nghĩa là Anh sẽ đưa nhiều người di cư trở lại nước này. Một số thông tin xã hội, 4 người bao gồm phi công đã thiệt mạng trong vụ tai nạn máy bay vào ngày 4 tháng 6 gần thủ đô Washington, Hoa Kỳ. Chiếc máy bay hạng nhẹ gây ra lo ngại an ninh khi nó bay qua không phận bị hạn chế nghiêm ngặt gần Washington. Cảnh sát trưởng Donald Smith của hạt Augusta, bang Virginia vào hôm 5 tháng 6 nói với truyền thông rằng các nhà chức trách đã có thể xác định vị trí hiện trường vụ tai nạn.
Tuy nhiên thì địa điểm rơi nằm ở vùng núi của tiểu bang, địa hình gồ ghề đã gây ra rất nhiều khó khăn để thu thập mảnh vỡ máy bay. Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Mỹ cho biết nhà điều tra vẫn chưa biết tại sao máy bay lại bay ngang qua Washington và tại sao phi công không phản ứng khi được giới chức cảnh báo. Bộ Quốc phòng Mỹ đã điều động 2 máy bay chiến đấu F-16 để truy đuổi chiếc Cessna Citation 560 bị rơi ở Tây Nam Virginia. Các chiếc F-16 đã gây ra tiếng nổ siêu thanh để cố gắng báo động cho phi công dân sự, theo AP. Cục Hàng không Liên bang đã xác nhận 4 người thiệt mạng trong vụ tai nạn, tuy chưa được xác định danh tính. Việc điều tra đang tiếp tục được tiến hành. Các nhà điều tra Ấn Độ vào hôm 6 tháng 6 đã tới hiện trường vụ tai nạn đường sắt kinh hoàng nhất nước này trong hơn 2 thập kỷ để tìm hiểu nguyên nhân của vụ va chạm khiến 275 người thiệt mạng. Nhân viên của Cục Điều tra Trung ương CBI đã đến hiện trường và tìm kiếm manh mối tại một phòng tín hiệu, đài truyền hình ANI đưa tin. Ban đường sắt Ấn Độ đã khuyến nghị CBI tiếp quản cuộc điều tra về nguyên nhân của thảm họa, trong khi một cuộc điều tra riêng biệt dẫn đầu bởi một ủy viên an toàn đường sắt đã bắt đầu vào tuần này. Thảm kịch xảy ra vào tối ngày 2 tháng 6 khi một đoàn tàu chở khách đâm vào một tàu chở hàng đang đứng yên. Con tàu sau đó trượt khỏi đường ray và đâm vào một đoàn tàu chở khách khác đi ngược chiều gần quận Balasore ở bang Odisha, miền đông Ấn Độ. Gần 1.000 người bị thương trong vụ việc. Đợt nắng nóng gay gắt ở Bangladesh đã dẫn tới đóng cửa các trường tiểu học trong tuần này và gây ra tình trạng cắt điện thường xuyên, khiến người dân càng mệt mỏi hơn khi không thể bật quạt làm mát. Cơ quan khí tượng dự báo đợt nắng nóng còn kéo dài. Nhiệt độ tối đa tăng vọt lên gần 41 độ C từ mức 32 độ C của 10 ngày trước. Cơ quan khí tượng Bangladesh cảnh báo rằng nắng nóng sẽ không chấm dứt sớm. Các nhà khoa học cho biết biến đổi khí hậu đang góp phần gây ra các đợt nắng nóng thường xuyên, nghiêm trọng và kéo dài hơn trong những tháng mùa hè. Ông Naru Hamid, Bộ trưởng Bộ Điện, Năng lượng và Tài nguyên khoáng sản cho biết Bangladesh có thể phải đối mặt với việc cắt điện trong 2 tuần nữa do tình trạng thiếu nhiên liệu dẫn đến việc đóng cửa một số tổ máy phát điện, bao gồm cả nhà máy đốt than lớn nhất nước. Do cuộc khủng hoảng năng lượng toàn cầu và sự gia tăng chưa từng thấy trên thị trường tiền tệ quốc tế, chúng ta phải đối mặt với tình trạng giảm tải không mong muốn này, ông Hamid cho biết trong một bài đăng trên Facebook vào cuối ngày 5 tháng 6. Đợt nắng nóng xảy ra khi quốc gia này đang phải vật lộn với tình trạng cắt điện đã gây tổn hại cho nền kinh tế trong những tháng gần đây, bao gồm cả lĩnh vực may mặc quan trọng, chiếm hơn 80% kim ngạch xuất khẩu của Bangladesh. Việc giảm xuất khẩu sẽ làm trầm trọng thêm các vấn đề xung quanh dự trữ đô la của đất nước, vốn đã giảm gần 1/3 trong 12 tháng tính đến tháng 4, xuống mức thấp nhất trong 7 năm và hạn chế khả năng thanh toán nhập khẩu nhiên liệu. Tôi vô cùng xin lỗi vì tình trạng hiện nay, nhưng chỉ là tạm thời, chúng tôi mong sẽ sớm cải thiện, Bộ trưởng Năng lượng Bangladesh khẳng định. Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.